Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Tô Ấu Vi liều mạng để tiêu hao thực lực của Ất Viện thì rốt cuộc cũng đến lượt Chu Nguyên ra sân thi đấu. Có thể nói, đây là một trận chiến vô cùng quan trọng, nó sẽ quyết định rằng sau này Đại Chu Phủ sẽ thuộc về ai. Vì vậy, tất cả mọi người đều hồi hộp dồn ánh mắt vào hai người đang đứng trên lôi đài. Rất nhanh, trọng tài hô lên 2 tiếng bắt đầu, Tề Nhạc lập tức vọt tới tấn công Chu Nguyên với tốc độ cực nhanh. Khán giả ngạc nhiên phát hiện công kích đầu tiên của Tề Nhạc đã được anh ấy né tránh hoàn mỹ. Khi thấy một quyền của mình không trúng đích, Tề Nhạc lập tức thay đổi thành chưởng rồi khởi động nguyên khí quấn quanh bàn tay. Ở phía đối diện, bàn tay Chu Nguyên cũng siết chặt thành nắm đấm, bên trong ẩn chứa sức mạnh kinh người. Sau đó, mạnh mẽ chặn lại bàn tay đang hướng tới cổ họng mình. Quyền chưởng của hai người vừa va nhau thì không khí xung quanh cũng bị ảnh hưởng, nổ tung lên. Có thể thấy chấn động từ hai luồng sức mạnh tàn bạo làm bụi đất tung bay mịt mù. Sau đó, hai người Chu Nguyên Tề Nhạc ngay lập tức xuất chiêu tấn công ào ào như bão táp. Chỉ trong vài nhịp thở ngắn ngủi, hai người bọn họ đã giao phong mấy chục hiệp, khiến người đứng xem bên ngoài cũng hoa cả mắt. Bọn họ vốn nghĩ rằng Chu Nguyên mới đả thông được ngũ mạch sẽ bị Tề Nhạc đánh bại chỉ trong chốc lát, nhưng không ngờ lại chưa bị rơi vào yếu thế từ đầu đến giờ. Rốt cuộc, ánh mắt Tề Nhạc có chút âm u, gã ta quyết định khai thất mạch. Rất nhanh, nguyên khí xung quanh cơ thể gã dao động kịch liệt, mặt đá dưới chân Tề Nhạc cũng bắt đầu xuất hiện vết nứt nhỏ. Hai mắt Chu Nguyên híp lại, hắn lập tức trở nên nghiêm túc lên, sau đó cũng khai ngũ mạch. Lúc này, tốc độ Tề Nhạc lại nhanh hơn trước, nháy mắt đã xuất hiện trước mặt Chu Nguyên, đánh ra một kích buôn lôi quyền. Thời điểm Tề Nhạc xuất chiêu thì Chu Nguyên cũng xoay người, Long Bi Thủ, Toái Sơn ẩn chứa sức mạnh cực kỳ dũng mãnh kiên cường, đỡ lấy quyền mang ác liệt ở phía sau. Hai luồng sức mạnh va chạm nhau tạo thành sóng xung kích, quét qua chỗ nào thì trên thạch đài cứng rắn lập tức bị nứt vỡ. Trong mắt Tề Nhạc lộ vẻ hung ác, sau đó tên gia hỏa này giống như một con báo đang lao ra ngoài bắt mồi. Lúc này thì tất cả quyền cước đều sắc bén kinh người, toàn bộ đều đánh vào chỗ hiểm của Chu Nguyên không thương tiếc. Trước thế tấn công như vũ bão của đối thủ, trong lòng Chu Nguyên cảm thấy kinh hãi, nhưng hắn cũng không hoảng loạn chút nào. Thông qua cảm chi của thần hồn, Chu Nguyên dần dần nhìn ra được quỹ đạo tấn công của Tề Nhạc. Sau một hồi liên tiếp ra tay, sắc mặt Tề Nhạc ngày càng khó coi, gã ta có thể cảm giác được công kích của mình, nhìn vào có chút hung mạnh nhưng không có cách nào vượt qua được bức tường phòng ngự của Chu Nguyên. Đòn phản kích của Chu Nguyên tuy không nhanh nhưng lại có thể đỡ được toàn bộ chiêu thức của gã. Đợi cho Tề Nhạc thấm mệt, một cỗ khí thế kinh người phát ra từ Chu Nguyên. Long Bi Thủ liệt đệ oanh kích vỗ một chưởng về phía Tề Nhạc. Ở phía đối diện, Tề Nhạc kinh hãi thi triển nguyên thuật thượng phẩm Kim Thạch Tý để chống đỡ. Sau khi trúng một quyền này, hai cánh tay Tề Nhạc dường như bị thương nặng mà run rẩy dữ dội, cặp mắt tràn đầy tơ máu của gã ta nhìn Chu Nguyên chằm chằm. Ngay sau đó, bạo phát ra phá mạch quyết, kỹ năng này tác dụng phụ rất lớn nhưng lại khiến Tề Nhạc trong nháy mắt đạt được thực lực của cường giả đã khai bát mạch. Tuy nhiên, để có thể chiếm được Đại Chu Phủ thì cái giá như thế này có đáng là gì? Đối diện với quyền cước sắc bén đầy nguy hiểm, bất ngờ phóng tới trước mặt, Chu Nguyên không hề do dự mà thi triển Long Bộ vội né tránh. Ngay sau đó thì Chu Nguyên thấy được từ sau lưng hắn xuất hiện một cú đấm được nguyên khí quấn hung ác đánh về phía hắn, mà cú đấm này hiện tại sượt qua lồng ngực của hắn. Có điều, khi Tề Nhạc thấy đòn tấn công kia bị thất bại, hắn lập tức chuyển thành chưởng rồi vỗ mạnh xuống ngực Chu Nguyên. Kình lực mạnh mẽ từ nguyên khí xé rách không khí, dường như có thể nghe thấy âm thanh nổ tung. Trong chớp mắt Chu Nguyên lùi về biết sau, hắn có thể cảm giác được trên ngực xuất hiện một chút đau đớn, mặc dù chỉ là không khí bị nổ tung do ảnh hưởng từ quyền phong của Tề Nhạc, thế nhưng vẫn chứa đầy 10 phần uy lực. Trong mắt Tề Nhạc lóe lên hàn quang rồi tiếp tục lao đến tấn công đối thủ. Sắc mặt tất cả học viên bên giáp viện cũng trở nên nghiêm túc, lo lắng. Cùng lúc đó trên đài cao, Chu Kình vẻ mặt nghiêm túc, Tề Vương Tề Uyên nở nụ cười đắc ý. Chiến đấu tiếp tục diễn ra vô cùng hấp dẫn. Khi Chu Nguyên bị dồn đến sát mép sàn đấu, Tề Nhạc nở nụ cười hung ác, đánh ra một kích tuyệt sát chấm dứt trận đấu. Thời điểm trưởng phong vừa đập vào mặt thì Chu Nguyên chợt ngẩng đầu lên, trên khuôn mặt không hề có một tia hoảng sợ, ngược lại xuất hiện nụ cười tràn đầy hàn ý. Nguyên khí chung quanh mạnh mẽ vọt vào cơ thể Chu Nguyên, khiến cho nguyên khí bên trong kinh mạch bị chấn động rồi đột nhiên tăng cao. Thì ra hắn đã khai 6 mạch rồi, nhưng từ đầu đến giờ vẫn che giấu. Ngay lúc này, Chu Nguyên nhanh chóng ra tay phản kích trở lại. Lúc vô số vụn đá bị hất bay mù mịt, mọi người đều nhìn thấy thân thể Tề Nhạc bị chấn động mà bay ra ngoài. Đến khi gã ta cưỡng ép cơ thể ổn định lại thì rên lên một tiếng, một vệt máu từ trên khóe môi chảy xuống. Đến đây thì cũng hết tập 11 Nguyên Tôn 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.